Sau cuộc phỏng vấn đầu tiên khiến cả căn cứ Roswell chấn động, quân đội Mỹ không dám mạo hiểm. Họ không còn dám để Matilda tự do giao tiếp với Errol nữa. Họ quyết định thay đổi chiến thuật. Trong buổi phỏng vấn thứ hai, Matilda chỉ được phép đặt một câu hỏi duy nhất cho Errol. Không hơn, không kém. Câu hỏi được các tướng tá và đặc vụ tình báo soạn sẵn cực kỳ cẩn thận. Tại sao cô ngừng giao tiếp? Không dừng lại. Những thứ khác, ẩn giấu, bị che đậy, nỗi sợ bí mật. Matilda sau này giải thích rằng Errol không hề ngừng giao tiếp. Chính những con người trong căn cứ đã khiến cô im lặng. Errol cảm nhận rõ được sự sợ hãi, nghi ngờ và những ý định đen tối từ họ. Một số người đang che giấu suy nghĩ thật của mình. Họ sợ Errol. Họ không tin tưởng Errol. Ngược lại, Errol không hề sợ bất cứ điều gì từ con người. Lúc này, Matilda nhận ra mình đang đứng giữa một ván cờ cực kỳ nguy hiểm. Bà phải cực kỳ thận trọng khi chọn từ ngữ để truyền tải lại thông điệp của Errol đến cho bà với các sĩ quan và thư ký đang chờ ở phòng bên cạnh. Bà biết rằng mỗi từ bà nói ra đều có thể quyết định sinh mệnh của Errol và có thể là cả của bà. Cá nhân Matilda chưa từng cảm thấy sợ hãi Errol. Ngược lại, bà vô cùng tò mò, thậm chí là hào hứng muốn khám phá tất cả những gì có thể từ sinh vật ngoài hành tinh này. Giống như Errol, bà cũng không tin tưởng những đặc vụ mặc vest đen và các lãnh đạo cấp cao đang đứng phía sau kiểm soát cuộc phỏng vấn của bà và Errol. Bà không biết ý định thực sự của họ đối với Errol là gì: tra tấn, thí nghiệm, hay còn điều gì kinh khủng hơn. Matilda bắt đầu cảm nhận được một áp lực khổng lồ đè nặng lên vai mình. Tất nhiên, vào thời điểm lúc bấy giờ, toàn bộ vụ việc đã bị chính thức phủ nhận trên báo chí và sự che đậy vô cùng tỉ mỉ từ quân đội cũng như mọi nhóm quyền lực liên quan. Đây có thể là sự kiện lớn nhất trong toàn bộ lịch sử nhân loại. Bà đang là người đầu tiên trên trái đất giao tiếp trực tiếp với một sinh vật thông minh từ ngoài hành tinh. Bà tự ví mình như Christopher Columbus, nhưng quy mô còn lớn hơn gấp vạn lần. Columbus chỉ khám phá một lục địa, còn bà đang chạm vào cả một vũ trụ hoàn toàn xa lạ. Sau buổi phỏng vấn ngắn ngủi thứ hai, Matilda lại bị hộ tống nghiêm ngặt trở về khu nghỉ. Xung quanh bà lúc nào cũng có lính vũ trang đầy mình và những người đàn ông mặc vest đen bí ẩn. Họ canh gác bà suốt đêm. Sáng hôm sau, họ lại tiếp tục dẫn bà trở lại phòng phỏng vấn. Lúc này, rõ ràng một điều: Matilda không còn là một nữ y tá bình thường nữa. Bà đã trở thành chìa khóa và cũng là mối đe dọa tiềm ẩn đối với toàn bộ chính phủ Mỹ. Những gì Errol sắp tiết lộ trong các buổi phỏng vấn tiếp theo sẽ còn kinh hoàng và nguy hiểm hơn rất nhiều. Bạn có dám tiếp tục không? Từ cuộc phỏng vấn thứ 3 trở đi, quân đội Mỹ thay đổi hoàn toàn chiến lược. Họ xây dựng một căn phòng đặc biệt với kính một chiều, cho phép hàng chục sĩ quan, đặc vụ tình báo và nhà khoa học đứng bên ngoài quan sát mà không bị Errol phát hiện. Mọi cuộc phỏng vấn từ nay đều được ghi hình và ghi âm chặt chẽ. Errol được chuyển vào căn phòng mới. Họ mang đến một chiếc ghế bọc bằng vải hoa loại ghế phòng khách thông thường để cô ngồi. Với thân hình chỉ tương đương một đứa trẻ 5 tuổi, Errol ngồi lọt thỏm trong chiếc ghế lớn, tạo nên một hình ảnh vừa lạ lùng vừa khó quên. Cơ thể của Errol không cần ăn uống, không cần oxy, không cần ngủ. Đôi mắt to đen của cô không có mí mắt hay lông mày ở phía trên, nên luôn mở to và cũng không bao giờ thấy nhắm mắt lại. Không ai có thể biết chắc cô đang thức hay ngủ. Chỉ khi cô cử động tay hoặc thay đổi tư thế, người ta mới biết cô vẫn đang hoạt động. Bà Matilda nhận ra rằng Errol không được định nghĩa bởi cơ thể vật lý, mà bởi tính cách và linh hồn của cô. Cái tên Errol là cách gần nhất Matilda có thể diễn đạt thông qua bảng chữ cái tiếng Anh. Bà Matilda cảm nhận rõ Errol mang năng lượng nữ tính mạnh mẽ, dịu dàng, đồng cảm và nuôi dưỡng của tính nữ đối với cuộc sống và đối với nhau. Mỗi khi Matilda bước vào phòng, Errol đều truyền đến một cảm giác vui mừng chân thành, nhẹ nhõm và ấm áp. Đó là sự công nhận thuần khiết, giống như một đứa trẻ hoặc chú chó thấy chủ về nhà, nhưng cũng kèm theo sự điềm tĩnh và trí tuệ của một sĩ quan cấp cao. Tuy nhiên, Errol rõ ràng không thoải mái với thái độ hung hăng, độc đoán và tham quyền của các sĩ quan và đặc vụ nam. Mỗi người trong số họ đều quan tâm đến quyền lực và lợi ích cá nhân nhiều hơn là khám phá chân lý, những bí mật của vũ trụ. Và cuộc phỏng vấn lần này,
Bà Matilda cảm nhận rõ được rằng người soạn ra hàng loạt câu hỏi tiếp theo chỉ nhằm mục đích học cách tự giao tiếp với người ngoài hành tinh Ero mà không cần phải thông qua bà. Và đây là nội dung cuộc phỏng vấn thứ 3. Cô có thể đọc hoặc viết bất kỳ ngôn ngữ trái đất nào không? Không. Cô có hiểu về số hay toán học? Có. Tôi là sĩ quan, phi công, kỹ sư. Cô có thể viết hoặc vẽ các ký hiệu hoặc những hình ảnh mà chúng tôi có thể dịch sang ngôn ngữ của mình không? Không chắc chắn. Có bất kỳ dấu hiệu hoặc phương tiện giao tiếp nào khác mà cô có thể sử dụng để giúp chúng tôi hiểu rõ hơn suy nghĩ của cô không? Không. Bà chắc chắn rằng câu trả lời này không hoàn toàn đúng. Ero hoàn toàn có khả năng giao tiếp bằng văn bản hình vẽ hoặc ký hiệu, nhưng cô ấy đã cố tình không làm vậy. Matilda nhận ra Ero đang tuân thủ nghiêm ngặt quy tắc của một người lính bị bắt không tiết lộ bất kỳ thông tin nào có thể giúp ích cho kẻ thù, ngay cả khi bị tra tấn. Cô có thể chỉ cho chúng tôi trên bản đồ các ngôi sao đâu là ngôi sao hành tinh quê hương của cô không? Không. Không phải vì Ero không biết đường từ trái đất về quê hương mình. Cô ấy đơn giản là không muốn tiết lộ vị trí. Hơn nữa, hệ sao chứa hành tinh quê hương của Ero quá xa xôi, đến mức nó không tồn tại trên bất kỳ bản đồ sao nào của trái đất. Người của cô sẽ mất bao lâu để tìm thấy cô ở đây? Không biết. Người của cô mất bao lâu để đến đây giải cứu cô? Phút hoặc giờ. Làm thế nào chúng tôi có thể khiến cho họ hiểu rằng chúng tôi không có ý định làm hại cô? Những ý định rõ ràng, thấy trong tâm trí hình ảnh cảm giác của bạn. Nếu cô không phải là một thực thể sinh học, tại sao cô lại tự cho mình là tín nữ? Tôi là người sáng tạo, mẹ, cội nguồn. Chỉ trong vài phút, bà Matilda đã cảm nhận được tình hình nghiêm trọng. Bà hiểu rằng nếu Ero tiếp tục không hợp tác hoặc từ chối tiết lộ thông tin mà quân đội, tình báo và các nhà khoa học mong muốn, họ sẽ gặp rắc rối lớn. Bà Matilda cũng tin chắc rằng Ero có thể đọc được ý định thực sự của những người soạn câu hỏi này một cách dễ dàng. Chính vì những ý định không trong sạch đó mà Ero không muốn và không thể hợp tác với họ. Hơn nữa, vì Ero không phải là sinh vật sinh học, không có bất kỳ hình thức tra tấn hay ép buộc nào có thể làm cô thay đổi quyết định. Những câu trả lời ngắn gọn nhưng sắc bén của Ero đã khiến ban chỉ huy Roswell vô cùng lo lắng. Họ bắt đầu nhận ra rằng việc kiểm soát Ero sẽ khó khăn hơn rất nhiều so với những gì họ tưởng tượng.